Thấy quan sát dễ hơn nè, nó ở cái mức rất là thấp luôn, 0.03 ampere nha các bạn. Và nó có tiêu thụ là có 3 Xin chào các bạn nha, rất vui được gặp lại các bạn trong video mới nhất ngày hôm nay. Thì mình chia sẻ với các bạn cái cách đấu nối một cái đồng hồ 6 thông số như thế này nha các bạn, đồng hồ điện tử đo công suất của dòng điện xoay chiều 220 nha các bạn. Thì với các thiết bị trong gia đình nhà mình mà các bạn muốn biết chính xác cái công suất của nó như thế nào á, thì các bạn nên sử dụng cái đồng hồ này. Không phải anh em điện tử sửa chữa chế cháo đồ, mà nếu như trong gia đình nhà mình có cái thiết bị như thế này, mình thấy rất là hữu ích luôn các bạn. Thì cái đồng hồ này các bạn ha, nó hiển thị được cái volt này các bạn này, cái số volt này của cái nguồn điện ha, rồi cái ampere này, và cái công suất, cũng như là cái số cốt phi. Thì các bạn không rành điện thì mình không quan tâm đến cái này ha, và đến cái số kWh nha các bạn. Đó thì mình mua cái này khoảng tầm trăm mấy ha, chưa tới 200.000 nha các bạn. Khi mua thì trong hộp họ tặng kèm như thế này, và có thêm cái phiếu hướng dẫn gì nữa ha. Thì hôm nay chia sẻ với bạn cái cách để đấu nối cho nó nha các bạn. Thì các bạn quan sát ở đây ha, nó có bốn bốn cái ô 1 2 3 4 ha. Thì cái ô 1, ô số 2 này á, thì người ta đã gắn cái cục này gọi là cục cảm biến dòng nha các bạn. Tức là khi cái dòng điện nó đi qua á, thì nó sẽ cảm biến được, nó báo về đây để nó đo được cái cảm biến dòng này nha các bạn. Nó giống như cái đồng hồ kìm á. Còn cái dây số 3 và dây số 4 á, là mình sẽ cấp nguồn cho nó nha các bạn. Ví dụ như đây là hai cái dây nguồn AC từ cái nguồn điện của mình cấp vào á, thì các bạn sẽ cấp vào hai cái ô này. Khi cấp vào hai ô này thì đồng hồ nó sẽ sáng hiển thị lên được cái volt luôn nha các bạn, cái số volt. Bây giờ mình sẽ cấp vào luôn nha các bạn, rất là dễ luôn. Các cái đấu nối này các bạn để ý chút xíu là các bạn có thể làm được dễ dàng. Ví dụ như các bạn muốn đo một cái thiết bị điện bất kỳ trong nhà thì còn các bạn có thể sử dụng cái đồng hồ này nha các bạn, rất là đơn giản luôn. Đó, các bạn chỉ việc cắm hai cái dây nguồn là nó đã có thể đo được rồi. Đó, chỉ cần hai cái dây nguồn, mà cái này là dây tải ra nha các bạn, này dây tải ra như vậy sẽ chưa đo được. Thì để mà đo được á, một là mình kết nối với lại cái dây nguồn ra như thế này, hoặc đây mình có cái ổ cắm nha các bạn. Thì mình sẽ kết nối vào hai cái nối ổ cắm này là các bạn sẽ test được ha. Bây giờ mình sẽ cắm vào đây dây ra tải nha các bạn. Đó, và đến cái số 4 này các bạn này, cái cọc số 4 này ha, từ cái đồng hồ và cũng là từ nguồn luôn nha các bạn, cũng là từ dây nguồn luôn. Các bạn luồn qua cái cục cảm biến này, cảm biến dòng này nha các bạn. Đây nó có cái chiều mũi tên, thì từ từ cái đồng hồ này các bạn này đi ra tải nha. Đó, mũi tên này là đi ra tải này. Thì các bạn cho vô đây. Đó, đó như thế này là đã hoàn thành và đã đo được rồi các bạn. Cái dây này là lát nữa mình sẽ hướng dẫn các bạn làm sao. Thì như bây giờ mình cắm nguồn vô thì đồng hồ sẽ nổi, và trong phần này đã có điện rồi nha các bạn. Các bạn thấy không này, nó đã lên rồi ha. Mình nhấn một lần á là cái đèn xanh nó sẽ tắt. Đó, như thế này là đã có điện ra cái ổ cắm các bạn ha. Và bây giờ để test một cái mỏ hàn 60W, test một cái mỏ hàn 60W như thế này của mình, thì mình sẽ cắm vào ổ điện này ha. Các bạn thấy này, nó hiện lên là 58 nha các bạn, 58W, hiện lên 58W, và dòng là ăn 0.26 thì nó ra 58W. Hiện tại mình đang để là 300, nhiệt độ là 300 nha các bạn, thì nó báo chính xác cho mình luôn. Như vậy thì 57W, mà nhà sản xuất họ nói cái mỏ hàn này là 60W, như vậy thì nó khá là chuẩn xác nha các bạn. Và các bạn thấy nó đơn giản như thế này thôi. Thì cái cục cảm biến này nó sẽ đo dòng ở trên cái dây số 4 nha các bạn nhớ này, cái dây số 4 này ha, là sẽ đi luồn qua. Cuối cùng á, là cái nó sẽ báo là kWh nha các bạn ha. Mình sẽ tính ra được là
cái thiết bị của mình á xài trong ngày là bao nhiêu điện, hay là cái nguồn 220 nha các bạn. Thì đi vào là có 1 2 3 4 cổng nha các bạn. Đó, 4 cổng như thế này. Thì cái cổng số 3 này ha, chính là một dây nguồn. Dây nguồn sẽ đi sang cái tải, là đi ra cái ổ cắm này các bạn ha. Đây. Đó, từ nguồn này, cái dây số 3 này sẽ đi ra ha, là dây đen nha các bạn. Rồi đến cái dây số 4 này các bạn này, cái dây số 4 này sẽ đi luồn qua cái cục cảm biến dòng nha các bạn, và đi ra tải. Đây, dây số 4 này đi qua cục cảm biến dòng ha, và đi ra tải, đi ra tải như thế này nha các bạn. Rồi ở đây mình muốn thiết kế thêm một, vì nó có dư thêm một cái ổ cắm này các bạn này, mình sẽ thiết kế thêm ha, là một cái sẽ đi qua cái bóng đèn, thiết kế một cái chui đèn như thế này, để khi mà các bạn sửa chữa những cái thiết bị trong nhà, thiết bị điện tử ha, ví dụ như là ấm siêu tốc hay là những máy xay sinh tố thứ thì khi các bạn cắm nối tiếp qua một cái bóng đèn có một cái số watt khoảng tầm 5-70 W á, thì nếu như cái thiết bị mình sửa đó mà nó có chập gì đó thì cái bóng đèn này nó sẽ sáng lên nha các bạn, và nó không ảnh hưởng tới cái hư thêm cái mạch điện của những thiết bị đó nha các bạn. Thì nó rất là hay. Đây là cái máy mài mình tự chế nè các bạn, nó cũng khá là xịn nha. Cái lưỡi này thì mình mua nha các bạn, lưỡi này mình không có chế, lưỡi này mình mua thì mình áp thử cho các bạn xem nha. Đó, đã quét xong rồi nè các bạn, thì mình sẽ đi sơn nó cho nó đẹp xíu nha các bạn ha. Đó, hình thành như thế này quá hợp lý luôn các bạn ha, tận dụng được cái đồ cũ. Rồi mình sơn nha các bạn. Đó, sau khi mình đã sơn xong này, các bạn thấy nó khá là đẹp ha, cái bóc này mình thấy khá là đẹp đó. Thì đây mình sẽ để như này, mình thiết kế như này nha các bạn ha. Và cái đồng hồ mình sẽ để đây ha. Đó, nó như thế này. Thì mình đây mình có thêm một cái công tắc nữa nha các bạn. Khi mà cái nguồn vào này, thay vì đi trực tiếp tới cái đây, tới cái đồng hồ thì mình sẽ đi qua cái công tắc 3 chân như thế này ha. Đây là sau khi mình lắp đặt xong rồi nha các bạn. Đó, dây mình có thêm cái công tắc này ha, là hai cái dây nguồn AC đi vào qua công tắc này nha các bạn, và đi vào đây chân 3 và chân 4 ha. Riêng ở cái chân 4 đó các bạn sẽ đi ra cái dây màu hồng này, đi qua cái cảm biến dòng nha các bạn, mũi tên đi ra này. Đó, và vào hai cái chân ổ cắm nha các bạn, hai chân ổ cắm này, chân ổ cắm bên này sẽ nối tiếp qua cái ổ cắm bên đây. Còn cái dây bóng đèn này các bạn thì sẽ là dây này ha, nối tiếp cái dây AC còn lại, nối tiếp qua bóng đèn và đi vào ổ cắm. Đó, đơn giản như vậy thôi, nhìn thì khá là rối ha, thì vẫn theo cái sơ đồ mà mình đã hướng dẫn các bạn này, theo sơ đồ này nha các bạn. Đó, cái hộp này phải nói là nó rất là phù hợp luôn nha các bạn, rất là vừa vặn và xinh xắn luôn. Rồi mình sẽ gắn vô test thử nha các bạn. Đó, thì bây giờ mình sẽ cắm điện ha. Đây các bạn thấy nè, khi chưa có tải gì hết ha, thì nó sẽ không có dòng ha, dòng bằng không này các bạn này. Giờ mình sẽ cắm thử cái mỏ hàn ha, coi nó như thế nào. Mình sẽ cắm ở phía bên đây là pin trực tiếp nha các bạn, còn bên này pin đèn. Thì ở đây mỏ hàn là 60W thì nó đã ăn cái dòng 0,25A nha các bạn, rất là chuẩn này ha. Rồi mình thêm một cái thiết bị khác nữa, đó là cái cục sạc ắc quy, cục sạc ắc quy này nha các bạn. Đó, thì ắc quy này cũng gần đầy rồi, ắc quy này gần đầy rồi nha các bạn. Thì nó các bạn thấy khi mà chưa có ghim vô bình
thì nó là không ha. Giờ mình ghi vô bình này, nó sẽ lên cái mức đó là đó, các bạn thấy quan sát dễ hơn nè, nó ở cái mức rất là thấp luôn, 0.03 ampe nha các bạn, và nó có tiêu thụ là có 3 mấy watt thôi. Như vậy là khá là ít, vì cái bình này nó gần đầy rồi nha các bạn. Đó, nó đã nổi xanh hết như thế này rồi thì chờ khoảng thêm tầm nửa tiếng gì đó nữa nha các bạn là nó sẽ đầy. Đó, khi mà các bạn thấy căn làm sao mà nó xanh như thế này thì các bạn để thêm tầm nửa tiếng nữa là nó sẽ đầy. Như vậy thì cái dòng mà khi nó gần đầy ắc quy á thì nó ăn dòng rất là thấp luôn. Đó, các bạn thấy hay ha. Rồi mình kết thúc video tại đây nhé. Nếu mà có điều gì thắc mắc chưa hiểu, các bạn cứ để lại phần bình luận giúp mình. Xin chào tạm biệt các bạn nha.